Ước mơ cô là gì? Cấp cho mình làm các bác có tiền ở nhiều hơn nghỉ về. Ước mơ của con là gì? Oh wow. Terima kasih ya Kak Kainya. Ước mơ con là gì? Apa tadi nó? Quay vào đi. Có đủ không? Để kiếm đủ rồi. Mọi người đang nghỉ trưa hả? Vợ đang nghỉ trưa. Nghỉ dạo đi à. Cái này là 1 năm trước. Đẹp không? Vậy là ngót nghét 10 năm mình lên thành phố học và ở rồi. Ở thành phố này thì có những con người ngày ngày mình chạy xe qua vẫn thấy họ đứng ở góc đường đó, làm công việc đó, rất là bền bỉ và nhẫn nại. Không ít lần mình định làm video về họ, nhưng mà chần chừ mãi chưa có làm được. Hôm nay thì mình quyết định dậy sớm để làm điều này, đi lang thang và làm vlog về những khuôn mặt thân thuộc chưa biết tên này. Xuất phát từ Sài Gòn, mình quyết định hay là đi dọc một chuyến từ Nam ra Bắc xem sao. Một hành trình khá là dài và đặc biệt đối với bản thân mình. Xin mời các bạn la cà cùng với mình nha. Sài Gòn cuốn những đứa con xa quê như mình vào vòng xoáy mưu sinh khắc nghiệt. Đủ lâu để mình quên đi là thành phố này cũng có những góc nhỏ rất là bình yên vào buổi sáng sớm, với những con người rất là dễ thương. Họ dậy sớm làm những công việc bình dị nhất khi chúng ta còn đang say ngủ. Chú làm ở đó giờ có gặp cô nào đẹp đẹp xinh xinh không yêu luôn? Lớn tuổi kiểu này ai còn ưa nhà rồi 2-3 giờ đi rồi. Dạ 3 giờ tối sáng đi rồi. Quét rồi Dạ. cũng nữa. À Có ngày làm về cái ngủ đi nữa. Bé là 20 năm rồi. Hồi xưa con nhớ là cô có bán dâu tằm mà đúng không? Đúng rồi, giờ cô có bé hết chưa? 99 phải không? Dạ. 99 mà này đủ luôn rồi chưa? Bán 1999 tới bây giờ. Biết không? Lúc đó khổ quá đi. Dạ. Mấy mẹ còn giết nhau về đây bán. Bán bây giờ mấy đứa nhỏ nó phải chồng bây giờ hết thì cô già cô bán được tiền. Tức là cô bán là từ hồi mấy anh chị còn nhỏ. Mà vô đây có đi học không? Không, vô đây bây giờ là lớn thì Hà là con lớn cô là cái vợ là bà con đâu. Dạ. Có thằng chân đậu đi 22 tuổi á. Mấy đứa kia là còn đi học. Đó, Dạ. có đứa đi học, có đứa đi bán. Đây là cô Út bán dâu tằm trước thư viện mà ngày xưa mình hay đến. Chắc cũng giống mình, nhiều người đi ngang qua con đường này thì ngày nào cũng gặp cô. Nhưng mà giờ mình biết cô tên là Út các bạn. Quê cô ở Bình Định. Cô ở đây bán dâu với hàng me xanh nằm trên đường Lý Tự Trọng đến nay cũng gần 20 năm rồi. Cái mấy đứa nó học đi học đây nè. Dạ. Chừng nó nói cô con đi học đây, thư viện đây. Giờ con có chồng, có con Dạ. gần đi đại học rồi mà cô vẫn còn bán. Đúng rồi. Lâu nghĩ lại thành cô. Ước mơ cô là gì? Ước mơ con là cô ăn. Dạ. Cấp cho mình làm các bác có tiền ở nhiều hơn nghỉ về. Nghỉ về. Nghỉ đi dưỡng về. Bóc trái me ăn chơi chú. Chua lét chua lè mà ngon lắm mà nha. Me này mà chú ngào tép ăn là bay nồi cơm luôn đó. Đó là lời của ông vua hái me, chắc hẳn đã rất quen thuộc với người dân thành phố này. Có thể họ không biết tên nhưng lại rất là quen mặt cụ. Người ta gọi cụ là ông vua hái me vì hơn 40 năm nay dưới những hàng me xanh, ngày nào cụ cũng trèo thăng thoát từ cành này sang cành khác đó các bạn. Thì mình quyết định là mình trèo lên cái me luôn và mình sẽ quay chú ở trên này xem thử là trên cái me như thế nào các bạn nhá. mình leo lên cây luôn. Chú cũng hay lắm chú ạ. Cho con đi theo làm đệ tử với được không? Có cái nghề hái me coi cuộc sống khỏi rồi coi vậy chứ không có lo nha chú. Dạ. Thấy chưa? Đó. Người ta hay nói chú là kiểu ông vua chậu me là đúng không? Người ta đặt cho mình phải không? Dạ.
thành ra coi vậy chứ bộ mình cũng có hân hạnh danh dự lắm đó nha chú. Dạ. Mới được cái tên như vậy chứ bộ. Mẹ đến đây là bao nhiêu năm rồi? Tôi tính là con gái tôi là tuổi sủ á, năm nay là nó 37 tuổi đó. Trời đất ơi. Là chú leo là từ hồi Chưa có vợ. Mà bây giờ là tôi đã có con mà có cháu luôn rồi. dạ. Nhiều người ta nói ủa ông già sao ông không nghỉ ở nhà mà bữa không bao giờ tôi nghỉ hết á. Dạ. Trời mưa mà tôi vẫn đi leo luôn rồi chú biết rồi. Vậy hả? Không nghỉ ngày nào hết. Coi như là mình quen tay quen chân rồi, mà mình quen. không đi leo là mình thấy thiếu gì đó chứ không. Thà là leo chút xíu đi rồi về Dạ. mới an tâm mới nghỉ ngơi được. Hơn 40 năm gắn liền với những hàng me, quá nửa đời người rồi, cho nên không đi leo me mà cụ thể thiếu cái gì đó cũng phải thôi. Ở thành phố này, dưới những tán me, có những con người lạ lùng mà dễ thương vậy đó các bạn. Tạm biệt thành phố, người lớn ở thành phố có những câu chuyện dễ thương của họ với những hàng me, không biết về quê thì sao ta? Mình đang có mặt tại một thánh đường Hồi giáo ở Châu Giang. Đối với người Hồi giáo, thánh đường này cũng là nơi mà tụi nhỏ đến để học tập và sinh hoạt. Khác với người Kinh mình, thay vì học cấp 1, cấp 2 và cấp 3, người Hồi giáo ở đây họ học chương trình trong kinh Quran. Tụi nhỏ học và ở lại đây luôn, cuối tuần thì sẽ được ba mẹ lên thăm đó các bạn. Sau một tuần học tập thì đây là lúc mà tụi nhỏ mong nhất nè, được ba mẹ lên thăm. Cậu nhóc áo đỏ này vừa bị mẹ tiết lộ là nhớ mẹ xong rồi khóc nhè nè. Mấy đứa nhỏ ở đây dễ thương ghê luôn. Rồi bao lâu thì được gặp mẹ một lần? Hả? 1 tháng hả? 1 tháng mới được một lần, cũng lâu chứ bộ. Đóng tiền trường á, tháng. Mà có khi rồi đi làm ăn Nam Giang đó, rồi có khi gì không tới 1 tháng không chừng. Đi xa mẹ vậy là có nhớ mẹ không? Nhớ hả? Lần đi là khóc quá. Khóc luôn hả? Khóc hù hụ. Trời ơi, xấu hổ. Ông thầy lợi phiên cỡ nào cũng khóc. Bạn Khiết còn có mẹ để mà nhớ. Như ba đứa này nè, tụi nó mồ côi thì có ai đâu để mà nhớ em ơi. Ồ, thật nhớ. Bắn bi, trò mà hồi nhỏ mình hay chơi với đám bạn ở trong xóm. Phần thưởng cho người thắng cuộc của các bạn nhỏ này cũng đặc biệt. Đứa nào thắng sẽ được búng tay mấy đứa còn lại. Chạy xe ngang qua, thấy vui quá cho nên mình xin vào chơi chung với tụi nhỏ luôn. Cũng như các bạn nhỏ này, mình cũng có những ký ức như vậy. Chơi với nhau vui, thỉnh thoảng là cãi nhau chí chóe rồi lại làm hòa. Ngô nghê mà vui ghê. Còn 2 kỳ phùng địch thủ cuối cùng đang đọ sức. Đó. Bạn áo đen với là bạn áo đỏ. Ê. Ừ. Đau không? Con va lấy mẹ bạn rủ bà Hải va này, con va đi chơi. Mấy đứa nhỏ trong xóm dịp gần Trung Thu cho nên là rủ nhau qua bên nhà này để làm lồng đèn với lại là ăn bánh Trung Thu này kia này. Đi vô đi. Đi. Con đi chơi nào, con dẫn bạn chơi đi. Đi vô. Chào con chơi. Rồi. Nhàn, cô bạn mới quen trên Facebook mời mình ghé nhà chơi khi mình đến Huế. Sắp đến Trung Thu rồi, cho nên mấy bạn nhỏ trong xóm đang tập trung lại để làm đèn ông sao và ăn bánh Trung Thu đó các bạn. Cái này em đang mua ở đâu vậy? Ở chợ anh ạ. Di cái ní hơi lào. Cái mà lọc lên xong lại đưa anh nha để anh nha buộc lại chứ. Có tên gì? Hả? Thiên Ngân à? Tên hay vậy? Có đi học không? Mai có đi học không? Đây. 10 cây đúng không anh? Dạ, rồi.
Vẫn bỏ cái đi ra đấy rồi. Đấy, chứ con bỏ cái này như thế này. Nhưng làm cái chỗ này. À, không sao, được rồi, con kẹp lại đi nhé. Đó, một bàn gân hoàn thiện nữa nè, mà thấy đẹp không? Giỏi quá. Ước mơ của con là gì? Là bác sĩ. Oh wow. Cảm ơn các chị đã hát hay nhá. Thì tại sao ước mơ của con là làm ca sĩ? Là vì cả hát. Thích hát hả? À. Bây giờ bé Trang, ước mơ của bé Trang là gì? Là bác sĩ. Làm bác sĩ hả? Dạ, Tại sao lại thích làm bác sĩ? Để con thích khám bệnh cho mọi người. Thích khám bệnh cho mọi người hả? Bây giờ mọi người hát bài gì? Hát bài gì cùng với nhau? Lý cây xanh hả? Dạ. Tại sao con thích bài đó? Tại con thua. Ôi, hỏi những cái lý do rất là đơn giản. Cây xanh Xanh. lá cũng xanh, chim đậu trên cành, chim hát liêu lò là liêu lò là liêu lò. Cây xanh xanh. Lá cũng xanh, chim đậu trên cành, chim hát liêu lò là liêu lò. Cây xanh xanh. Lá cũng xanh, chim đậu trên cành, chim hát liêu lò là liêu lò. Lá cũng xanh, chim đậu trên cành, chim hát liêu lò là liêu lò. Rồi, các bạn vỗ tay cho mình nè. Hà Giang, cũng gần 1 năm kể từ khi mình đặt chân lên thăm bạn. Giữ lời hứa với bạn 1 năm trước, mình đã trở lại rồi đây. Lúc ngồi trên xe đi qua dốc Bắc Xum, nhìn mấy tảng mây bay ngập lưng núi, nắng vàng rải trước mặt, tự nhiên mình thấy xúc động, với thấy trong lòng mình nó vừa vui vui, vừa hồi hộp, vừa rộn ràng. Cái cảm giác nó khó tả lắm, giống kiểu như là mình thuộc về nơi này vậy á. Đi nhiều rồi mới thấy là trong bất kỳ hành trình nào, chỉ có núi sông, bụi cây, ngọn cỏ, những cung đường bụi mịt mù, những khuôn mặt hiền lạ lẫm là thứ mà mình cảm nhận và cảm thấy gắn kết mạnh mẽ nhất ạ. Xin chào Hà Giang. Nó phải thay thế nào? Nó phải thay thế nào? Nọ. Thần nó Cháu xin. sticker. Cháu xin chú. Vòng tay lại. Cháu xin chú. Ngoan lắm. Chú đi nha. Chú đi nhá. Rồi, ngoan quá. Ô, nhiều mèo mèo. Rồi, bốn cái này là xay luôn. Đạo ông con đâu phải có đấy mà. Anh hỏi thử xem mọi người có ăn bánh trung hay không? Lấy luôn kìa. Nè, nó non chua nào. Nó non chua nó chảo nào. Nhìn tay vào đây. Nhìn tay vào đây. Đây chị cho này. Mà là cháu xin nhá. Hả? Kachika. Rồi các bác này kêu là không cho bác cái này là sẽ rất là ngứa. Cái này ngứa mà đùa. Đó, không đập đâm năm Bé ngang đẹp nhỉ? ngang hả? Ngang. Tạm biệt em nhá. Vâng, hay là chị nhé. Chơi vui vẻ. Các bạn thấy mình cắt xịn không? Thực ra cắt lúa nó không có khó như mình nghĩ đâu, tại vì hồi xưa mình tưởng là nó những cái lúa nó tách ra nhưng mà nó cụm lại này các bạn. Một cái thân như này nó tầm khoảng 5-6 cái nó cụm lại nhau nên cắt khá là dễ chứ không khó. Chào em. Rồi. Chào anh. Em chào anh. Ừ.
Cho em hỏi thăm nhà này ở đâu ạ? Nhà thằng cu này ở đâu? À, Vinh đúng không? Nét chọn có tí là Ai đây? nét chọn có tí. Mình nói nét chọn thì à? Cái này là 1 năm trước. 1 năm trước rồi. 4 ông cháu. Mình nói xin cháu là mình béo ăn cháu gì đấy. Mình ăn cháu lúc ăn cháu gì đấy. Nó chưa vẫn chưa chỉ nó đê họ nó. Cái này là dâu tầm đúng không anh? Rồi. Đê nó mới chín. Ô luôn dạ. Ngon quá. Đầu mùi nó còn ngon hơn đấy. Một năm trước mình lên đây vào những ngày Hà Giang rất lạnh. Mình có tình cờ gặp ba ông cháu trên đường nên có xin chụp một tấm ảnh. Thực ra việc gặp lại cô Vinh cũng là lý do mạnh mẽ nhất để mình quay lại Hà Giang vào dịp này. Mình vẫn hay nói đùa là cô Vinh là con trai đi lạc của mình, cho nên là việc gặp lại cô cậu khiến cho mình mừng ghê luôn các bạn. Sau này chúng lên cho mua quần áo với sách vở cho con nha. Được không? Đấy mà. Thỉnh thoảng lại lên thăm nhỉ. Thằng này cũng ly lắm đấy nhờ. Không phải đùa đâu. Có quậy không? Quậy không? Nãy giờ xem video, các bạn có để ý thấy điều gì đặc biệt không? Những nơi mình đi qua, từ Nam ra Bắc, dù là người già hay trẻ nhỏ, thì những điều dễ thương nhất, đẹp đẽ nhất đều diễn ra dưới những tán cây. Vậy, chúng ta thử tưởng tượng sẽ ra sao nếu như những cái cây này không còn nữa? Tôi lấy ví dụ mà không còn cái cây này nữa thì tụi con thấy thì sao? Dạ buồn. Sao mà buồn? Không được mát mẻ nữa. Không được mát mẻ nữa hả? Rồi con thì sao? Thì tại sao con buồn? Do không còn mát mẻ. Nắng hả? Nực. Dạo xe Buồn lắm. Nhưng mà không còn cây nữa thì cũng rất là buồn. Nếu là cây này mất đi rồi thì chắc là cái con suối này cũng chẳng có nữa. Nhưng mình phải tiếc chứ chú, phải không? Buồn chứ. Nó đã nuôi cuộc sống của mình mà. Dạ. Nào giờ mà. Thấy buồn lắm. Buồn rất là buồn hả con? Sao vậy? Sao cái tư tưởng cô không hiểu được nữa. Dạ. Chứ không cái cây thì con thấy buồn lắm. Nếu trong cây, liệu cô Út có còn đứng bán dâu tằm tại con đường này như 20 năm qua cô đã từng? Chú Thới, liệu có còn là ông vua hái me hay sẽ mưu sinh xa hàng me của mình khi tuổi đã ngoài 70? Trống cây, liệu mấy đứa nhóc Khmer ở An Giang có còn chỗ vui chơi bắn bi cùng chúng bạn? Chú Lao Công, liệu có còn vui vẻ hay sẽ thơ thẩn khi lá me chẳng còn để quét? Thằng Cu Vinh và bọn thằng Tuấn, liệu có còn cây dâu để ăn, để trú nắng, để ngắm mây, để chuyện trò? Những người Hờ Mông, liệu có còn chỗ để nghỉ trưa mỗi khi gặt lúa xong? Với mình tin rằng nhiều bạn cũng sẽ đồng ý. Cây ngoài việc cung cấp oxy cho chúng ta, còn là linh hồn của một vùng đất. Nó làm cho những cung đường mình qua đẹp hơn, xanh hơn. Cây còn là nhân chứng cho những kỷ niệm thật đẹp, những trải nghiệm thật vui. Và dưới những tán cây ấy, những câu chuyện đẹp đẽ, đáng yêu luôn hiện hữu. Bạn có đồng ý không?